Riết không biết tụi con còn là chó cá không nữa. Sáng bơi đi bơi về vậy là cũng cả 5 cây số mà mấy này không bơi theo. Con rái cá nó đi, nó đi nó cũng ham chơi lắm, nó chưa biết yêu, nó theo tiếng gọi tình yêu thôi, nó đi luôn, lấy bản năng là tự đi, tại mình nuôi trong tự nhiên mà. Hy vọng ta đừng bắt hại nó thôi, nên làm clip tuyên truyền là như vậy. Ai coi những like ủng hộ nhiều để cho nhiều người ta thấy, ta ý thức. Chị Chi bên này nè, lấy dép vô về.